Vợ của Trần Doanh trưởng mang thai rồi, mọi người biết chưa? Nghe rồi, tôi nghe nhà tôi kể là anh Trần Doanh trưởng giờ đổi tính đổi nết luôn rồi. Trước đây hiếm khi thấy anh ấy cười, giờ cứ hớn hở suốt thôi. Có gì đâu, sắp được làm bố rồi chẳng vui sao? Tôi còn nghe nói Trần Doanh trưởng còn nấu cơm ở nhà nữa. Cô Lưu này giỏi thật đấy. Không biết cô ấy dạy chồng kiểu gì nhỉ? Chứ như lão nhà tôi á. Đừng nói là nấu cơm, cái chai dầu, có đổ ra đó cũng chẳng thèm. Dựng lên hộ đâu, chỉ thiếu nước bón cơm tận mồm thôi. Ai mà biết được chứ? Dù sao tôi cũng chẳng nhìn ra được. Thấy cô Lưu đó trông cũng hiền thục mà. Sao lại để đàn ông vào bếp nhỉ? Tiếng đồn ra ngoài không hay chút nào. Biết đâu Trần Doanh trưởng lại thích nấu ăn thì sao? Mấy bà này thật là không cho người ta tình cảm mặn nồng à? Trần Doanh trưởng thấy vợ mang thai vất vả nên muốn chăm sóc vợ mình thôi. Cũng là mang thai mà người ta như nâng trứng hướng hoa. Ở nhà được chiều như bà Hoàng. Con mình mang bầu chẳng là cái đinh gì, vẫn phải làm hì hục. Đang nói giờ thì có người bắt đầu thấy ghen ăn tức ở. Thấy Lưu Huân đi ngang qua, lại có kẻ xấu tính cố ý hỏi cô ta: Lưu Huân, chồng của chị họ cô còn nấu cơm cho chị ấy ăn kìa. Chồng cô đã nấu cho cô bữa nào chưa? Hèn gì lúc đầu cô nhắm trúng anh Trần Doanh. Trường, cô cũng có mắt nhìn người đấy chứ. Tôi không cần đàn ông phải nấu cơm cho mình ăn. Phụ nữ chúng ta lấy chồng để làm gì? Chẳng phải là để sinh con, hầu hạ chồng và dọn dẹp nhà cửa sao? Đến cơm cũng để đàn ông nấu thì cần đàn bà làm gì? Ồ, thật không ngờ đấy Lưu Huân. Tư tưởng của cô lạc hậu thế này là không được rồi. Chủ tịch đã dạy rồi. Phụ nữ có thể gánh vác nửa bầu trời. Chúng ta đâu chỉ biết mỗi sinh con hay hầu hạ đàn ông. Hôm nay nghe cô nói vậy tôi mới hiểu. Tại sao cô lại muốn tranh giành đàn ông của người khác rồi? Làm cái gì đấy, còn không mau quay lại. Đợi đến khi Lưu Huân vào cửa, rốt cuộc còn lườm cô ta một cái. Không biết nói năng gì thì ngậm miệng lại. Đã biết bản thân không được lòng người ta, còn chen mồm vào làm gì? Bụng cháu đã qua 3 tháng rồi. Thai nhi cũng ổn định rồi, sau này cơm nước trong nhà vẫn là cháu làm nhé. Mấy chị dâu lớn tuổi quây quanh Lưu Duyệt Duyệt để truyền thụ kinh nghiệm. Không được chạm vào đinh. Đứa trẻ sinh ra mặt sẽ có lỗ đấy. Không được ăn thịt thỏ. Đứa trẻ sinh ra sẽ bị sứt môi đấy. Không được dắt dây thừng trâu, dắt rồi là phải mang thai 12 tháng. Không được chạm vào cân cũ loại 16 lạng. Chạm vào là phải 16 tháng mới đẻ. Anh còn định đợi qua năm mới vào xuân. Lúc xuống đơn vị tiện thể lên ngọn núi bên đó, bắt ít thỏ rừng về. Xem ra là không đi được rồi. Trẻ con bị sứt môi thật sự chẳng liên quan gì đến việc ăn thịt thỏ cả. Em đừng tin lời họ nói. Đó toàn là mấy câu tục ngữ từ thời các cụ truyền lại. Nếu em không tin thì đi hỏi sư phụ anh, hoặc hỏi bác sĩ ở bệnh viện ấy. Trần Châu thật sự đã đi hỏi. Bác sĩ Lưu giả mắng anh một trận. Ba cái chuyện vớ vẩn gì thế, thịt thỏ sao lại không ăn được? Thịt thỏ tốt làm đấy, còn có thể phòng ngừa chứng thiếu máu khi mang thai. Hôm sau Trần Châu lại chạy tới khoa sản, ghi lại từng thứ một từ thời gian khám thai, ngày dự sinh, đến các lưu ý, thậm chí còn đỏ mặt hỏi bác sĩ khi mang thai có được gần gũi không. Chuyện này truyền đến tai Lưu Duyệt Duyệt. Cô hận không thể tìm cái lỗ nào mà chui xuống. Cô véo Trần Châu một cái thật đau. Sao anh nỡ mặt nào mà hỏi cái đó chứ? Anh chẳng phải là quan tâm em và con sao? Bác sĩ nói từ 4 đến 7 tháng có thể điều độ. Anh nhớ rồi, sau này cứ theo quy tắc mà làm. Ai hỏi anh cái đó chứ? Thai nghén của em khá tốt, chẳng thấy bị nôn mửa. Em chỉ lúc mới phát hiện là thấy hơi mệt, còn hay buồn ngủ nữa. Giờ thì không thấy gì nữa, chứng tỏ đứa trẻ trong bụng thương người làm mẹ như em, không hành hạ người. Lưu Duyệt Duyệt ngày nào cũng chạy đến chỗ cô Thẩm. Chẳng phải là muốn cô Thẩm nói khéo với chính ủy Vương, giúp Trần Châu thăng chức sao? Nghe nói Trần Châu sắp lên chức tham mưu trưởng cấp phó trung đoàn rồi. Chắc chắn là đi cửa sau rồi. Một người vợ quân nhân không lo ở nhà, lại làm mấy trò tà đạo này đúng là làm mất mặt quân đội. Mấy lời này nghe cứ như thật vậy, đúng là hạng tồi tệ. Trần Châu tuy không để tâm nhưng Lưu Duyệt Duyệt lại nổi giận. Chiều hôm đó, Lưu Duyệt Duyệt trực tiếp xông vào ban hội phụ nữ tìm Ngô Ngọc Phấn. Chủ nhiệm Ngô, cháu tìm thầy Thẩm là để học văn hóa.
Là vì thầy ấy tốt bụng nhiệt tình, đang giúp đỡ cháu. Nếu nói nịnh bợ thì làm gì có kiểu này. Người được nịnh bợ lại tốn thời gian công sức để giúp đỡ kẻ nịnh bợ mình sao? Nói cháu thì thôi đi. Cháu vốn dĩ cũng không bận tâm mấy chuyện này. Nhưng họ nói như vậy, rõ ràng là đang nghi ngờ sự công bằng của quân đội ta. Nghi ngờ nhân phẩm của cán bộ quân đội. Việc quân đội thăng chức cho ai, qua miệng của bọn họ, đều thành chuyện chỉ cần thổi gió bên gối là xong. Những lời này nếu truyền ra ngoài, người ta sẽ nghĩ gì về cán bộ quân đội chúng ta? Bà từng nói, người nhà quân nhân phải bảo vệ danh tiếng quân đội, không được để lời ra tiếng vào ảnh hưởng tình đồng chí. Giờ mấy lời đồn này làm loạn cả khu tập thể rồi. Bà phải quản lý việc này đi ạ. Duyệt. Chuyện này bà chắc chắn sẽ điều tra rõ ràng. Tính chất sự việc thực sự quá tệ rồi. Chiều hôm đó, bà ấy bắt được kẻ đang buôn chuyện ở cửa hàng dịch vụ. Mới biết mấy lời này đều do Lưu Hân truyền ra. Mọi người chưa nghe gì sao? Trần Châu được thăng chức là bởi vì Lưu Duyệt thường xuyên nịnh bợ vợ chính ủy Vương. Chính là vợ của chính ủy Vương, thổi gió bên gối cho chính ủy. Nếu không thì chuyện thăng chức sao đến lượt anh ta được? Anh ta đúng là kẻ đi cửa sau. Đừng nói bừa, cấp bậc như Trần Châu có được thăng chức hay không là do quân trưởng quyết định. Liên quan gì đến chính ủy Vương? Lời này mà truyền đến quân đội là tôi lại bị kỷ luật đấy. Nói bậy bạ gì thế? Cô còn chê mình hại chồng chưa đủ sao? Đâu phải tôi nói đâu. Đồng chí Lưu Hân, những lời đồn gần đây trong khu tập thể về danh trưởng Trần có liên quan gì đến cô không? Chị dâu, Lưu Hân không phải hạng người hay đưa chuyện đâu. Chuyện này chắc chắn không liên quan đến em ấy. Có liên quan hay không thì cũng không thể chỉ dựa vào lời tự minh oan của các người được. Ban hòa giải chúng tôi làm việc luôn coi trọng bằng chứng. Chắc chắn không tùy tiện vu oan cho ai. Vợ tiểu đoàn trưởng Thập và vợ của tiểu đoàn trưởng Vương đều nói là nghe thấy cô kể lúc đang đi vệ sinh công cộng. Sao các người có thể nói bừa như vậy chứ? Tôi nói câu đó vào lúc nào hả? Sao lại chưa nói? Chính là thứ 6 tuần trước, tại nhà vệ sinh công cộng, cô đang ngồi ở hố bên cạnh. Cô đã nói Lưu Duyệt đi nịnh bợ cô giáo Thẩm. Nếu không phải nghe cô nói thế, sao chúng tôi biết được tiểu đoàn trưởng Giang có thăng chức hay không? Đúng thế còn gì. Cô không nói thì ai mà nghĩ theo hướng đó được chứ? Không phải tôi chưa bao giờ nói như vậy. Cô có biết tin đồn này sẽ hủy hoại danh tiếng của tiểu đoàn trưởng Trần, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh quân đội không? Người nhà quân nhân càng phải hiểu chuyện và giữ đúng quy tắc. Cô thì hay rồi, vì lòng ghen tị mà đi đặt điều, đâm chọc gây chuyện thị phi. Mấy ngày trước tôi đã dặn cô rồi, chuyện thăng chức của tiểu đoàn trưởng Giang không được đồn bậy. Cô vậy mà còn dám thêm mắm dặm muối tung tin đồn. Có phải cô muốn hại tôi bị đơn vị kỷ luật không? Muốn nhà mình không ngóc đầu lên nổi ở cái đại sảnh này sao, Lưu Hân? Xét thấy cô mới phạm lỗi lần đầu, tôi cho cô hai lựa chọn. Hoặc là ngày mai ở khu tập thể công khai xin lỗi trước mặt toàn thể quân nhân, đính chính tin đồn, hoặc là tôi sẽ báo cáo việc này lên trên để tổ chức thi hành kỷ luật cô. Đến lúc đó không chỉ cô bị mất mặt, mà tương lai của chú Lối cũng sẽ bị ảnh hưởng. Lưu Hân sợ hãi vội vàng gật đầu. Tôi xin lỗi, ngày mai tôi sẽ công khai xin lỗi. Chưa bắt được gà đã mất nắm gạo. Lần này đúng là mất sạch mặt mũi trong khu tập thể rồi. 2 ngày nữa đưa cô ta về quê đi. Tôi dẫn theo Tiểu Hoa đi cùng, không làm vướng chân anh nữa. Tôi không về, muốn về thì hai người tự đi mà về. Không về thì khỏi sống chung nữa. Chuyện về quê cứ quyết định thế đi. Chu Lỗi nắm chặt tấm vé tàu, vừa bước chân vào khu nhà thì bị bà Vương gọi giật lại. Phó tiểu đoàn trưởng Chu, cậu cuối cùng cũng về rồi. Vợ cậu lúc đi vệ sinh vô ý bị ngã một cú cực nặng, hiện đã được đưa vào bệnh viện rồi. Sắc mặt Chu Lỗi biến sắc, lập tức quay đầu chạy thẳng đến bệnh viện. Chị họ Lưu Hân ở phòng bệnh nào? Tầng 2 khoa sản. Cảm ơn chị dâu. Ai đây à? Chính là vợ của quân nhân vừa được đưa đến ấy. Sao anh ta vừa gọi cô là chị họ vừa gọi là chị dâu vậy? Lưu Duyệt kể lại mối quan hệ của mình với Lưu Hân cho bà ấy nghe. Trời ơi, hóa ra người suýt bị mạo danh là cháu á. Sao giờ cháu mới nói? Bà cũng đâu có hỏi, cháu không thể đi đâu. Cũng mang chuyện này ra kể được. Để bà lên xem thử, nãy nhìn không rõ. Đang yên lành sao lại ngã? Đứa bé không sao chứ? Ai biết nó ngã thế nào, đi vệ sinh cũng ngã được. Anh mua vé xong chưa? Mua xong rồi.
Đem đi trả đi. Bác sĩ bảo tình trạng này không được đi đường sóc. Tốt nhất là nằm nghỉ tại giường. Một thời gian nữa, đợi nó khỏe lại rồi mình mới đi. Mai tôi sẽ đi trả vé ngay. Lưu Hân nằm trên giường, khóe miệng không kìm được mà nhếch lên. Bà Hảo đứng bên cửa sổ, cứ thấy Lưu Hân này lạ lạ. Diệt, thai phụ tên Lưu Hân đó. Cô ta dám lén lút sau lưng chồng và mẹ chồng mà cười thầm một mình. Bị bà bắt quả tang rồi. Cháu bảo sao cô ta lại cười chứ? Đứa bé xích mất rồi mà nó còn cười. Cháu nghĩ cháu biết nguyên nhân rồi. Nguyên nhân gì? Cháu nghe nói vốn dĩ mấy ngày này nó phải về quê rồi. Giờ thế này chắc không đi đường xa được. Nó cố ý sao? Chính là vì không muốn về quê chồng nên nó mới lén lút cười như vậy. Người này cũng ác với bản thân thật. Nó không sợ mất đứa bé thật sao? Tiểu Chu à, đây là lần thứ 2 rồi nhỉ? Lần trước ở đây anh đã hứa với tôi thế nào? Anh quên rồi sao? Chính ủy, chuyện này không liên quan đến vợ tôi phải không? Gọi đồng chí Lưu Hân đến hỏi là rõ ngay. Cũng may chuyện này không âm ỉ lắm. Khi tin đồn vừa rộ lên đã kịp thời bị ngăn chặn. Nếu không nhờ vợ Tiểu Trần biết tìm lãnh đạo hội phụ huynh giải quyết thì cuối cùng em là khó mà dọn dẹp. Anh tự nghĩ đi. Tôi nói có đúng không? Chu Lôi gật đầu. Tiểu Chu à, bản thân cậu tiến bộ thì cũng không được quên dẫn dắt người nhà cùng tiến bộ. Là một cán bộ, nếu không biết cách quản lý người nhà thì đây sẽ trở thành một khuyết điểm lớn của cậu đấy. Hãy tự suy nghĩ kỹ đi. Tôi biết rồi thưa chính ủy. Chuyện tung tin đồn nhảm tuyệt đối không được phép xảy ra trong quân đội. Cấp trên lập tức ra lệnh, toàn bộ người nhà quân nhân phải tham gia lớp giáo dục tư tưởng. Cú ngã này của Lưu Hân cũng là để né tránh lớp học giáo dục tư tưởng lần này. Nhưng bác sĩ đã cấp giấy chứng nhận, yêu cầu cô ta phải nằm nghỉ ngơi. Nên lần này bà Chu đi học thay cho cô ta. Thanh Én thế nào rồi? Đứa nhỏ không quậy chứ? Dạ ổn ạ. Vậy thì tốt, không quậy chứng tỏ đứa nhỏ biết thương mẹ. Chị dâu Xuân Mai cố ý kéo cô ấy đi sang một phía khác. Chuyện con dâu bà ta làm ai cũng biết rồi. Bà ta cố ý tỏ ra thân thiết với em là để cho mọi người thấy nhà họ Chu và nhà em không có mâu thuẫn gì. Chuyện tin đồn đó cũng không phải do Lưu Hân làm. Không phải nói Lưu Hân mấy ngày này sẽ về quê sao? Sao vẫn chưa đi? Ngã rồi, bảo là trước cửa nhà vệ sinh có nước. Chu phó danh trưởng còn nhờ mọi người khi đổ nước hãy cẩn thận chút. Đúng là biết diễn sâu. Trong đại hội đường vô cùng náo nhiệt. Người nhà quân nhân tùng 5 tụ 3 trò chuyện. Cho đến khi Ngô Ngọc Phấn cầm marker dâu bước lên đài, mọi người mới dần yên lặng lại. Trên đài là lãnh đạo bộ chính trị do phía quân đội cử đến. Người nhà quân nhân phải biến sự tiến bộ về tư tưởng thành sức mạnh hành động, các chiến sĩ ở tiền tuyến bảo vệ Tổ quốc. Với tư cách là người nhà, chúng ta nên tích cực tham gia xây dựng hậu phương, tích cực sản xuất, cần kiệm xây dựng gia đình, đoàn kết giúp đỡ người khác. Giọng lãnh đạo vang dội. Sau khi nói hơn 1 tiếng đồng hồ, chuyển sang phần phát biểu, đồng chí đang cúi đầu ghi chép kia lên nêu cảm nghĩ của mình đi. Diệt, có em kia, bảo em phát biểu đấy. Đúng rồi, chính là cô đó. Chúng ta hãy cho đồng chí Lưu Diệt một tràng pháo tay. Chào thầy, chào các chị dâu ạ. Dù tôi còn trẻ, nhưng về tư tưởng tiến bộ, tôi cũng có cách hiểu của riêng mình. Cha tôi từng là một quân nhân. Mẹ tôi năm xưa kiên cường ở hậu phương quán xuyến việc nhà, hòa thuận với xóm giềng. Bà chính là tấm gương vợ lính có tư tưởng tiến bộ trong lòng tôi. Nhưng thời đại này đã khác. Tiến bộ không thể chỉ dừng lại ở việc không gây cản trở. Các chiến sĩ nơi tiền tuyến đổ xi dâu, đổ mồ hôi. Sự ủng hộ của chúng ta phải trở thành sức mạnh khiến kẻ thù khiếp sợ. Lời này vừa dứt, cả khán phòng im phăng phắc đến mức nghe rõ cả tiếng kim rơi. Sức mạnh này chia làm 3 loại. Một là sự ổn định giúp chiến sĩ yên lòng về hậu phương, giữ tổ ấm thật tốt để họ không có nỗi lo sau lưng. Hai là sự trưởng thành, học hỏi văn hóa khiến người thân kinh ngạc. Nâng cao năng lực, bác sĩ chữa bệnh, giáo viên dạy học, công nhân sản xuất. Dù có quán xuyến việc nhà cũng phải đồng điệu tư tưởng với họ, trở thành người đồng đội sát cánh bên nhau. Ba là làm trụ cột, tấm gương để người thân tin tưởng, giúp đỡ mọi người, không lan truyền tin đồn thất thiệt. Tin vào quân đội, tin vào quốc gia. Giọng cô không cao nhưng vô cùng đanh thép. Đối với tôi, sức mạnh chính là y thuật. Là đôi bàn tay luôn chăm lo cho gia đình, là đôi bàn tay có thể trồng ra lương thực, tạo ra giá trị.
Chúng ta kết nối những đôi bàn tay này thành một sợi dây. Đó sẽ là tuyến tiếp tế kiên cường, không gì đánh bại được. Tiếp thêm sự an tâm, kiêu hãnh và niềm tin tất thắng. Chữ cuối cùng vừa thốt ra, không khí dường như bị rút cạn trong nháy mắt. Đến cả cát bụi cũng lặng thinh trong giây kế tiếp. Tiếng vỗ tay bỗng vang lên như triều dâng thác đổ. Đồng chí Lưu Diệt Diệt, nói hay quá, rất có chiều sâu và sức mạnh. Mọi người đều phải học tập đồng chí Lưu Diệt Diệt. Sau giờ học hãy trao đổi với cô ấy nhiều hơn. Diệt Diệt nói hay quá, nghe mà tôi thấy dạo dực cả người. Đây mới thực sự là tiến bộ. Hơn hẳn những kẻ chỉ biết làm màu làm mè. Tiểu Trần, đây là vợ cậu à? Đúng vậy, là vợ tôi. Số hưởng thật đấy, cưới được một nữ đồng chí xuất sắc như thế. Cô ấy rất ham học, ngày nào cũng dành vài tiếng đọc sách làm bài. Lúc nào cũng không ngừng tiến bộ. Hèn gì lại có thể nói ra được những lời như vậy. Bệnh viện quân đội mỗi năm đều có suất đề cử học đại học. Dựa vào sự nỗ lực của cô ấy, biết đâu có thể trở thành sinh viên đại học đấy. Đồ vướng chân kia cũng đáng ghét y hệt mụ già đó. Còn muốn tôi quay về cái xó nghèo nàn của các người sao? Ngươi và mụ già đó mới là những kẻ nên cuốn gói về đi. Tốt nhất là cả đời này đừng có vác mặt đến trước mặt tôi. Đồ nợ đời này, mày cố ý đúng không? Mẹ làm đau là đúng rồi, để cho mày nhớ đời. Mày mà dám mách bà nội với bố mày, tao sẽ vứt mày cho bọn buôn người. Bán mày đi thật xa, cả đời không về được nhà đâu. Bà Chu tức đến run người. Cô định để ai không về được nhà hả? Mẹ! Mẹ về rồi à? Trên lớp dạy những gì vậy? Mẹ nói cho con nghe đi. Cô đừng có mà đánh trống lảng. Cô nói xem cô định để ai không được về nhà. Mẹ nghe nhầm rồi, con có nói gì đâu. Tôi ở ngoài nghe rõ mồn một. Cô ta có đánh cháu không? Đánh cháu ở đâu rồi? Không đánh ạ. Tâm địa cô thật là độc ác. Cô cãi nhau với Thạch Đầu. Tiểu Hoa còn nhỏ thế mà sợ cô bị đánh. Vẫn còn biết đi gọi tôi về. Cô lớn gần này rồi mà lại đi bắt nạt một đứa trẻ con. Nó dù sao cũng gọi cô là mẹ nửa năm rồi. Trái tim cô dù có là sỏi đá thì cũng phải biết mùi lòng chứ. Lưu Huân bướng bỉnh không nói lời nào. Bà Chu cũng không muốn làm lớn chuyện, trừ khi con trai bà ly hôn với cô ta. Nếu không Tiểu Hoa vẫn phải chịu khổ dưới tay cô ta. Chu Lỗi vừa vào cửa, bà Chu liền lao đến mách tội. Vợ con không phải người nữa rồi. Nó mắng Tiểu Hoa là đồ vướng chân, đồ nợ đời, còn mắng mẹ là mụ yêu quái già. Có phải mẹ nghe nhầm không? Mẹ ở ngay cửa tận tai, nghe thấy thì sao mà nhầm được. Nhìn xem, đây là vết nó cấu này. Nếu không phải mẹ nghe thấy Tiểu Hoa kêu đau, rồi cởi áo ra xem, để đến lúc mẹ phát hiện thì vết bầm tàn hết rồi. Thạch Đầu à, mẹ già rồi, chẳng biết còn sống được mấy năm nữa. Con là đàn ông, việc nhà chẳng lo được nếu cứ mãi thế này. Tiểu Hoa sau này biết làm sao đây? Mẹ có nhắm mắt cũng không yên lòng. Tiểu Hoa, nói bố nghe mẹ đánh con mấy lần rồi. Tiểu Hoa rúc sâu vào lòng bố, miệng nhỏ mấp máy nhưng không thành tiếng. Đừng sợ, có bố ở đây rồi. Tiểu Hoa đưa bàn tay nhỏ ra, giơ 3 ngón rồi lại giơ 5 ngón. Con bé cũng không biết mình đã bị tác động bao nhiêu lần rồi. Mẹ bắt đầu tác động vật lý với con từ khi nào? Từ khi làm mẹ ạ. Chứ còn lúc nào vào đây nữa? Chắc chắn là ở những chỗ chúng ta không thấy được. Không muốn để Tiểu Hoa kêu lên sao? Thế thì cô ta đừng gả cho anh nữa thôi trời. Ngực tôi đau thắt lại đây này. Tiểu Hoa vội vàng chạy đến trước mặt bà nội, đôi tay nhỏ bé vụng về giúp bà xoa dịu lồng ngực. Anh xem Tiểu Hoa nhà mình ngoan ngoãn, hiếu thảo thế này, sao cô ta có thể nhận tâm xuống tay được chứ? Đúng là ứng với câu nói lòng dạ hiểm độc. Độc như đuôi bọ cá, tác như lòng mẹ kế. Bà Chu hối hận không kịp. Đáng lẽ lúc đầu nên dứt khoát cứ treo thắt lưng trước cửa phòng lãnh đạo Dạ Nghĩ Quẩn. Dù Thạch Đầu có bị ảnh hưởng đôi chút thì cũng vẫn tốt hơn bây giờ nhiều. Hôm nay bà đi nghe giảng, giáo viên gọi Lưu Diệt Diệt lên phát biểu. Con bé đó nói hay tuyệt vời. Cả giáo viên trên bục lẫn hội trưởng Cố đều chăm chú lắng nghe, cứ gật đầu tán thưởng mãi. Nào là người nhà nên nâng cao bản thân ra sao.
Làm thế nào để tiến bộ? Mấy lời đó bà còn chẳng thuộc nổi. Sao con bé đó lại nghĩ ra được hay thế nhỉ? Anh nhìn lại Lưu Hân mà xem. Cùng là chị em họ với nhau, lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Người ta thì biết học hỏi tiến tới, còn cô ta thì biết cái gì? Chỉ biết đi hại người sau lưng, làm anh mất mặt trước lãnh đạo. Không phải bà nói quá, chứ nếu nói được một nửa người ta thì bà đã thắp hương cảm tạ trời đất rồi. Thật sự tốt đến vậy sao? Lẽ nào bà lại lừa anh? Con bé vừa dứt lời, tiếng vỗ tay của mọi người vang dội lắm. Đó mới là người phụ nữ làm dạng danh cho chồng. Tướng vượng phu đó, con sẽ dạy bảo cô ấy cẩn thận. Đợi khi các người về quê, nhà mình đông người, có anh cả, chị dâu, còn có các cháu trông chừng nữa. Cô ta lại chân ướt chân ráo mới về, chắc chắn không dám bắt nạt Tiểu Hoa đâu. Hy vọng là thế. Sau cửa phòng ngủ, Lưu Hân đang áp sát tai vào cửa để nghe lén. Nghe thấy cuộc đối thoại bên ngoài, tức đến mức suýt nghiến nát răng hàm. Mụ già đó chỉ biết đâm thọc đi dáng. Lưu Diệt Diệt tốt đến thế sao? Vậy bà để Lưu Diệt Diệt làm con dâu đi. Một tuần sau, Lưu Hân đến bệnh viện tái khám. Trong hành lang, cô lướt qua Lưu Diệt Diệt. Lưu Diệt Diệt từ đầu đến cuối không thèm nhìn cô một cái. Công việc tốt như vậy dựa vào cái gì mà là của Lưu Diệt Diệt? Lão Chu, anh đừng đưa em về quê. Em không nỡ rời xa anh, em biết lỗi rồi. Hay là anh tìm cho em một công việc đi, giống như Lưu Diệt Diệt làm ở văn phòng ấy. Em cũng sẽ tích cực tiến bộ để lãnh đạo khen anh. Cô chẳng biết cái gì mà còn đòi ngồi văn phòng. Yên tâm mà sinh con đi. Cây thì phải về, mỗi tháng tôi gửi cho cô 20 tệ. Lưu Hân bề ngoài nản lòng, trong lòng lại thầm hạ quyết tâm. Cái nơi nghèo nàn đó cô thà đăng xuất cũng không về. Đồng chí, khi nào tôi mới được vào vậy? Tôi thật sự là mẹ vợ của phó danh trưởng. Chu bên các anh, danh trưởng Trần, chắc anh biết chứ. Vợ cậu ấy là cháu gái tôi. Nhà tôi có 2 người con rể, đều ở trong quân đội. Tôi lừa anh làm gì? Hân Nhi của mẹ đang mang thai, đi chậm thôi. Mẹ cuối cùng cũng đến rồi. Mẹ mà không đến, con bị người ta bắt nạt cho đăng xuất luôn. Con cái ngoan của mẹ, từ từ nói nào. Là ai bắt nạt Hân Nhi của mẹ? Mẹ sẽ đòi công bằng cho con. Ở đây nói chuyện không tiện, chúng ta về trước đã. Vào đến đại viện, Lưu Tiểu Thẩm mắt nhìn không chớp, bảo con đến bộ đội thật là đúng đắn. Nhà cửa ở đây thật ngăn nắp, nhìn còn đẹp hơn cả nhà trên huyện mình. Nữa kia, ai nấy ăn mặc cũng bảnh bao quá. Khi nào rảnh con dẫn mẹ đi cửa hàng mua một bộ nhé. Chuyện quần áo không vội, mẹ cứ mặc đồ của con trước đi. Mẹ chồng con và chồng con quyết tâm bắt con về quê họ rồi. Nếu con mà về quê thật, đừng nói là quần áo, em là chẳng thấy được gì đâu. Con yên tâm, mẹ đến rồi bọn họ đừng hòng đắc ý. Trước khi đi bố con đã dặn mẹ rồi, bảo mẹ phải đòi sính lễ từ nhà họ Chu. Nhất định phải bắt họ bù đắp sính lễ. Sính lễ đòi được thì đưa thẳng cho con hay mẹ mang về? Dĩ nhiên là mang về rồi. Tiền của Chu Lỗi cũng là tiền của con. Nếu đưa cho nhà ngoại thì còn liên quan gì đến con nữa? Con bé ngốc này, mẹ với bố con còn dùng tiền của con sao? Chẳng phải là để dành cho con à? Tại sao nhà họ Chu lại có thể tùy tiện sắp đặt con? Chẳng phải vì lúc cưới con nhà họ không tốn bao nhiêu tiền sao? Vợ cưới tốn tiền thì người ta mới biết thương. Không tốn tiền thì người ta muốn hành hạ thế nào chẳng được. Lưu Hoan gật đầu đồng ý. Mẹ bàn với con việc này từ lúc bố con mất việc. Nhà mình nghèo đến mức không có gì ăn. Con đưa cho mẹ trước 20 đồng đi. Hai mẹ con thì thầm tính toán. Sắp đến khu nhà ở, Lưu Tiểu Thẩm mới hỏi: Lưu Diệt Diệt đâu? Trần Châu đối xử với nó không tốt chứ? Tốt lắm, đang mang thai rồi, còn làm việc ở bệnh viện quân đội nữa. Nó vào được bệnh viện sao con lại không vào được? Dẫn mẹ đi gặp nó, dù sao mẹ cũng là bậc bề trên. Nó phải biết điều, mà hiểu kính mẹ, không thì mẹ mắng cho một trận. Từ lúc con đi, ông bà nội nhớ con đến phát bệnh, chú con thì mất việc. Cuộc sống gia đình khó khăn, còn con? Cuộc sống sung sướng quá nhỉ, tôi sống tốt hay không? Liên quan gì đến bà? Bà và Lưu Hân Dân tính kế hôn sự của tôi, con gái bà hết lần này đến lần khác hại tôi. Cả khu tập thể, cả quân đội này, ai mà không biết Lưu Hân nổi tiếng tâm địa độc ác. Thấy tôi thì các người nên đi đường vòng mới đúng. Đằng này lại còn sán lại gần, bộ tre bị đánh chưa đủ à?
Lưu Tiểu Thẩm sững sờ quay sang nhìn Lưu Hân. Lưu Hân đỏ mặt. Nó không dám nói mình từng bị Lưu Diệt Diệt tát. Mày dám đánh con tao à? Lưu Tiểu Thẩm giơ tay định đánh Lưu Diệt Diệt. Bên trong bỗng vang lên giọng nói lạnh lùng của Trần Châu. Bà định làm gì? Ánh mắt Trần Châu sắc như dao, không giận mà uy. Lưu Tiểu Thẩm lập tức rén lại. Chuyện mạo danh khiến bà ta thấy chột dạ trước mặt người bị hại là Trần Châu. Sự kiêu ngạo lúc nãy tan biến. Cút đi. Lưu Hân kéo mẹ mình bỏ đi. Anh nên nói từ này sớm hơn mới phải. Em chẳng phải muốn xem họ diễn kịch sao? Hồi ở quê bọn họ bắt nạt em không ít đúng không? Hồi trước em ngốc quá, không biết đó là bị bắt nạt. Bây giờ nghĩ lại thấy mình khờ đến mức muốn tự vả. Là do em quá lương thiện thôi. Sau này ai bắt nạt em, cứ việc bật lại luôn. Đang mang thai, đánh không lại thì chạy đi tìm anh xử lý cho. Con nhỏ đó, chắc chắn bị ma nhập rồi. Trần Châu cũng đáng sợ thật. Nhìn cái mặt là biết chuyên gia tác động vật lý vợ. May mà con không gả cho nó. Mẹ đã bảo nó là kẻ tuyệt tình rồi mà con không tin. Giờ thì thấy rồi đó. Hai mẹ con ngồi đây làm gì thế? Còn chẳng phải tại Lưu Diệt Diệt sao? Tôi tốt bụng đến thăm mà nó không cho vào cửa, còn mắng tôi nữa. Bố mẹ nó mất sớm rồi. Tôi vẫn luôn thương nó như con gái ruột. Chưa đợi bà ta nói hết câu, hàng xóm đã ngắt lời bà ta. Diệt Diệt không phải hạng người vong ơn bội nghĩa đâu. Lãnh đạo đều khen cô ấy là người nhà quân nhân ưu tú, là tấm gương cho chúng ta đấy. Tôi thấy chuyện này bà nên tự xem lại mình đi. Tôi nói cho bà hay, Lưu Hân đúng là nực cười thật đấy. Cứ tưởng chúng tôi không biết những chuyện họ làm chắc. Gặp tôi là tôi cho mấy cái tát vào mặt rồi. Đồ mặt dày. Chị còn chủ động nói chuyện với họ à? Tôi thấy là tôi né đi cho rảnh nợ. Mẹ, đừng chọc vào Lưu Diệt Diệt nữa. Cũng đừng nói xấu chị ta trong khu tập thể. Mọi người vốn đã có định kiến với con. Vì vụ việc mạo danh thay thế rồi, mẹ càng nói chị càng làm chúng ta đổi lý thôi. Được rồi, tạm không nói nó nữa. Cứ đòi cho bằng được tiền xính lễ cái đã. Còn cả chuyện để con ở lại đây nữa. Con nhỏ Lưu Diệt Diệt đó sớm muộn gì mẹ cũng xử lý. Kết hôn rồi, mang thai rồi mà còn đòi xính lễ. Bà cứ đi hỏi khắp cái khu này xem. Lật tung lên cũng chẳng tìm thấy tiền lệ nào như thế. Tôi cũng hết cách rồi. Bố mẹ chồng và bố nó đã giao nhiệm vụ bắt buộc. Nói là con gái họ Lưu không có kiểu gả không cho con rể. Bà cũng phải nghĩ cho Hân Nhi chứ. Con bé là gái nhà lành, gả cho anh mà không đòi một xu xính lễ thì về nhà ngoại làm sao dám ngẩng đầu nhìn ai. Tiền xính lễ ở chỗ chúng tôi đều là bù đắp dần dần. Vậy bà định đòi bao nhiêu? 800. Các thứ khác đều không cần, chỉ cần 800 tiền mặt. Sao bà không đi cướp luôn đi? Cái xe đạp có hơn 100 bạc. Đồng hồ 100. Đài radio 450. Máy khâu cũng chỉ hơn 100 bạc. Cộng hết lại kịch kìm cũng chỉ hơn 300. Con gái bà rát vàng chắc. Con gái tôi quý giá lắm. Con số này thiếu một xu cũng không được. Đầu tiên nếu không phải con gái bà đòi sống đòi chết đòi húc đầu vào tường, thì thằng Thạch nhà tôi thèm cưới cái loại tự dưng tận miệng à. Giờ lại còn bày đặt làm giá, không bán được tiểu đoàn trưởng Trần, nên quay sang ăn vạ nhà tôi. Thật coi mình là tiểu thư đài các không bằng. Không được xính lễ thì tôi đưa con Hân về nhà đẻ để gả cho người khác. Chủ, con trai chủ nhiệm công xã đang đợi kìa. Xính lễ đầy đủ. Nội thất đủ bộ không thiếu thứ gì. Bố nó bảo rồi, đứa bé này có bỏ cũng không tiếc. Mẹ, cẩn thận chứ, trong bụng cô ấy còn có con của con mà. Có giỏi thì cứ việc bỏ. Bệnh viện quân đội kỹ thuật tốt lắm. Bỏ xong nửa năm sau vẫn không ngăn được nó lấy chồng khác. Nếu mà ly hôn thật, nhà họ Chu tôi cũng chẳng sợ không tìm được vợ hiền dâu thảo. Chu Lỗi bừng tỉnh ngay lập tức. Đây là đang lấy đứa bé ra đe dọa tôi à? Mẹ vợ chắc chưa biết. Phá hoại hôn nhân quân đội là phạm pháp đấy. Chúng tôi chỉ đòi xính lễ thôi, không tính là phá hoại. Con Hân muốn ly hôn là ly hôn được. Cô nghĩ thế nào? Lưu Hân vẻ mặt khó xử. Lưu Tiểu Thẩm đứng bên cạnh thêm dầu vào lửa, đẩy nhà họ Chu vào thế bí. Vở kịch này chẳng mấy chốc đã truyền khắp khu tập thể. Mọi người nghe tin gì chưa? Phía phó tiểu đoàn trưởng Chu, mẹ vợ đến tận nơi đòi xính lễ gả con gái kia. Cứ làm như con gái mình rát vàng không bằng. Mở miệng cái là đòi 800 tệ. Nghe nói quyết định thăng chức của Trần Châu xuống rồi. Từ cấp tiểu đoàn lên cấp phó trung đoàn, giữ chức tham mưu trưởng trung đoàn. Lưu Tiểu Thẩm ghé sát vào nghe ngóng. Biết đó là người đàn ông của Lưu Diệt Diệt thì mặt tối sầm lại. Vừa về đến nhà là trút giận lên Lưu Hân.
Cái cậu Trần Châu đó mới 26 tuổi đã thăng cấp rồi. Chu Lỗi lớn tuổi rồi mà vẫn chỉ là phó tiểu đoàn. 800 tệ xính lễ cũng không nỡ bỏ ra. Con mau bảo nó đưa tiền đây, mẹ. Chu Lỗi chẳng thèm để ý đến con nữa rồi. Hay là con cứ ly hôn rồi theo mẹ về? Chu Lỗi gật đầu. Lưu Tiểu Thẩm và Lưu Hân, họ hoàn toàn hoảng loạn, vạn lần không ngờ tới Chu Lỗi lại dám chấp nhận lời thách thức này thật. Lần này đến lượt bọn họ đâm lao phải theo lao. 2 ngày sau, Chu Lỗi cầm vé xe trở về nhà. Lão Chu, anh thực sự lên phố mua vé rồi sao? Sáng mai tôi sẽ lên đơn vị nộp báo cáo ly hôn. Ký vào đây đi. Ký xong là chúng ta coi như ly hôn. Lưu Hân bủn rủn cả chân tay. Mẹ ơi, anh ấy muốn ly hôn với con, anh ấy không cần mẹ con còn nữa. Họ Chu kia, anh thật vô lương tâm. Hân Nhi nhà tôi đang mang cốt nhục nhà họ Chu các người đó. Là con trai đó, anh mà dám ly hôn sao? Không sợ bị trời phạt, tuyệt tự tuyệt tôn sao? Anh có xứng với tổ tiên nhà họ Chu không? Bớt giờ mấy cái trò ăn vạ đó đi. Chẳng phải Lưu Hân ngày nào cũng đòi ly hôn, đòi xính lễ sao? Giờ tôi thanh toán cho cô ta. Một là ký tên ly hôn, hai là theo mẹ tôi về quê chờ đẻ. Xính lễ một xu cũng không có, mấy món đồ giá trị cũng phải chờ tôi vui vẻ đã rồi tính. Chọn một trong hai, đừng ép tôi phải tác động vật lý đuổi người. Con không về quê đâu. Ai thèm về cái nơi khỉ ho có cái đó mà chịu khổ chứ. Muốn về thì anh tự đi mà về, tôi không về. Anh mà ép tôi là tôi ly hôn thật đấy. Ly thì ly. Ly đi Hân Nhi. Con vẫn có thể tìm được người tốt hơn nó gấp trăm lần. Nhìn nhan sắc của con tôi thì sợ gì không gả đi được. Bà thông gia ơi, bà mau vào khuyên nhủ đi. Hai đứa nhỏ đang đòi ly hôn thật kìa. Nếu không phải bà xúi giục thì chúng nó có đến mức này không? Ôi dào, tôi đã bảo là tôi không muốn rồi, sao lại đổ hết lên đầu tôi? Chẳng lẽ bà thực sự muốn chúng nó ly hôn sao? Nếu không phải nó đang mang thai cháu trai nhà họ Chu, tôi còn mong chúng nó bỏ nhau sớm. Tôi nghe theo ý thạch đầu. Lưu Hân nhìn Chu Lỗi, thấy anh không hề có ý định hòa giải. Cơn giận tức thì bốc lên đầu, cô ta đánh liều. Ký phát tên mình vào tờ đơn. Con người Chu Lỗi có rút lại, cảm thấy đủ mọi hương vị đắng cay ùa về trong lòng. Nửa đêm canh 3, Chu Lỗi vừa định trở mình thì nghe thấy tiếng cửa phòng ngủ mở ra. Trong bóng tối, một bóng người lén lút tiến về phía bàn làm việc. Lục lọi từ ngăn kéo ra đơn ly hôn và 2 tấm vé xe, nhét vào túi rồi chuồn về phòng ngủ. Sáng sớm hôm sau, Lưu Hân hối hận đến xanh ruột. Tối qua nhất thời bốc đồng mà đòi ly hôn thật. Về quê chắc chắn sẽ bị cười nhạo, cô hận mẹ mình thấu xương. Mẹ, con không muốn ly hôn đâu. Mẹ cũng đâu thật sự muốn con ly hôn. Chỉ là muốn chút tiền lễ thôi, bố con thì vừa mất việc. Hoàn cảnh nhà mình bây giờ thực sự khó khăn. Nhưng con yên tâm, mẹ có cách không để con phải ly hôn đâu. Châu Lỗi. Vé xe là mấy giờ thế? 2 giờ chiều. Không đúng, anh nhớ là 3 giờ, em xem lại đi. Châu Lỗi đứng dậy mở ngăn kéo. Vé xe và đơn xin ly hôn đều biến mất rồi. Sao vé xe lại mất rồi? Đơn ly hôn cũng không thấy đâu. Có phải là để chỗ khác rồi không? Bỏ vào đó xong anh chưa từng động tới. Là các người giấu đi đúng không? Chắc chắn là các người giấu, ngoài các người ra thì còn ai? Kẻ nào giấu vé xe và đơn ly hôn? Kẻ đó là đồ con hoang, đúng thế. Kẻ nào giấu vé xe và đơn ly hôn? Kẻ đó là đồ con hoang, thím Lưu. Giả vờ giả vịt tìm quanh phòng một lượt, nhưng trong lòng lại chột dạ. Đâu là bà ta trộm tối qua, định dùng để khống chế Châu Lỗi. Không ngờ đối phương lại không làm theo kế hoạch. Chuyện Lưu Hân đòi ly hôn, đồng chí Lưu. Trình sư phụ, chị là, tôi hơi đau đầu nên qua bốc thuốc. Nói xong bà ta lấy ra một gói giấy đầy tới trước mặt Lưu Duyệt Duyệt. Lần trước thấy cô khá thích ăn nho khô nên tôi mang một ít quà cho cô. Trình sư phụ, bệnh viện có quy định sắt. Nhân viên y tế nghiêm cấm nhận bất kỳ quà cáp nào từ người bệnh. Nhưng thứ này tôi tuyệt đối không thể nhận. Chị mau mang về đi, đừng làm khó tôi nữa. Lưu Duyệt Duyệt linh cảm bà ta không có ý tốt, nhưng không biết kẻ này từ lâu đã căm hận thấu xương. Bà ta đã sớm đen giấu một gói nhỏ bột thuốc cấm kém chất lượng. Đó là thứ bà ta nhờ người mua từ chợ đen. Chỉ cần Lưu Duyệt Duyệt chạm vào cái gói này một chút, ta có đủ cách để đổi trắng thay đen. Chỉ là chút đồ ăn tẩm bổ thôi mà.
Không đáng bao nhiêu tiền, đồng chí Lưu cần gì phải cứng nhắc thế. Trình Ngọc Phấn giả vờ này nỉ dai rằng thấy Lưu Diệt Diệt vẫn luôn giữ thái độ kiên quyết, không lùi nửa bước, ngay lập tức xé toạc lớp mặt nạ giả tạo đó. Bà ta đột nhiên cao giọng, thu hút toàn bộ nhân viên y tế vây quanh xem. Giây tiếp theo, Trình Ngọc Phấn ngồi bệt xuống đất, vừa vỗ đùi vừa gào khóc thảm thiết. Cô ý hát nước bẩn nhất lên người Lưu Diệt Diệt. Ông trời ơi, mở mắt ra mà xem. Mọi người hãy đến đây phân xử giúp tôi. Tôi là người nấu bếp, nghĩ đến tình nghĩa hàng xóm. Đem chút đồ tầm bổ cho đồng chí Lưu đang mang thai. Cô ta hay thật, không những chẳng thèm nhận tình cảm, còn chê đồ của tôi giỏng. Cô ta là nhân viên nhà thuốc. Cái lỗ này hám hư vinh, mắt cao hơn đầu. Sau lưng không biết đã nhận bao nhiêu lợi lộc của người ta, làm bao nhiêu chuyện thất đức trái lương tâm rồi. Bà bớt đổi trắng thay đen, ngậm máu phun người ở đây đi. Tôi chưa từng chạm vào gói đồ của bà. Là tự bà ném đấy, nếu là tôi ra tay, tuyệt đối sẽ không có cái dạng này đâu. Rõ ràng là bà cố tình vu oan. Mấy ngày trước bà tặng quà, thứ tư tuần trước đưa nho khô tôi đã từ chối rồi. Bà thừa biết quy định của bệnh viện, cũng rõ là tôi không bao giờ nhận đồ. Hôm nay lại cố chấp ép tôi lấy, còn cố tình chọn chỗ đông người mà làm. Cái gọi là lòng tốt này thực chất là có ý đồ khác. Lời vừa dứt, cả hội trường xôn xao. Tiếng khóc của Trình Ngọc Phấn bỗng nhiên im bặt. Bà nói láo, bà ngậm máu phun người. Tôi còn nói láo hay không, lòng bà rõ nhất. Thứ trên mặt đất kia là gì? Bà dám bảo không phải bà cố ý giấu trong gói đồ để vu oan tôi tàng trữ đồ cấm không? Không phải của tôi, thứ này không phải của tôi, là cô ta. Là chính Lưu Diệt Diệt tự bày ra, cố tình vu oan cho tôi. Mọi người đừng để bị cô ta lừa. Tôi đứng bên cạnh chứng kiến từ đầu đến cuối. Đồng chí Lưu từ đầu đến cuối chưa hề chạm vào gói đồ này. Là bà chị này cứ khăng khăng ép đồng chí Lưu phải nhận đồ. Sau khi bị từ chối thì thẹn quá hóa giận, mới tự tay ném mạnh gói đồ lên quầy. Đám đông vây xem bắt đầu xôn xao. Trời à, đây rõ ràng là vu oan giá họa, quá thâm độc. Hãm hại một người phụ nữ đang mang thai. Ra tay kiểu này đúng là tâm địa đen tối. Chủ nhiệm Ngô nghe tin vội chạy đến. Sau khi rõ ràng đầu đuôi sự việc, lập tức cho người khống chế Trình Ngọc Phân, lại cử người đi báo cảnh sát. Thấy cái độc của mình ngay bước đầu đã bại lộ, Trình Ngọc Phân hoàn toàn phát điên. Là các người ép tôi, là Trần Châu đã hại chị tôi ra đi. Tôi chính là muốn hủy hoại Lưu Diệt Diệt, hủy hoại cả con của cô ta. Tôi muốn Trần Châu cả đời sống trong hối hận, không được ra đi thanh thản. Lời thú tội điên cuồng này đã xác nhận hoàn toàn dã tâm độc ác của ả. Vừa đúng lúc này, Trần Châu chạy tới, trên tay cầm bằng chứng thép xử lý Trình Ngọc Phân. Trình Ngọc Phân, chị cô năm đó lợi dụng chức vụ ở tiệm cơm quốc doanh, tham ông công quỹ số lượng lớn, buôn lậu lương thực vật tư, bằng chứng đã rõ ràng. Tôi điều tra cô ta là đúng theo pháp luật. Lấy đâu ra chuyện hại cô ta ra đi? Cô vì để trả thù đã nhờ vả để điều chuyển tới đây làm đầu bếp chính, nhiều lần bày kế hãm hại Lưu Diệt Diệt. Hôm nay còn mang theo đồ cấm để vu oan giá họa, đã xáo phạm pháp luật rồi. Giờ thì đi theo chúng tôi một chuyến. Không chỉ vậy, Trần Châu còn đưa ra lời khai của các nhân viên tiệm cơm mà ả cấu kết những người chuẩn bị tung tin đồn nhảm, bằng chứng như núi, không cho ả đường chối cãi. Lưu Diệt Diệt, em làm tốt lắm, gặp nguy không loạn, còn có thể vạch trần âm mưu của ả chuẩn xác, không cho ả bất kỳ cơ hội nào. Lưu Diệt Diệt nhẹ nhàng xoa bụng, sự lạnh lẽo trong ánh mắt lập tức tan biến, thay vào đó là ánh nhìn dịu dàng ấm áp. Thời gian trôi nhanh, bụng của Lưu Diệt Diệt cũng dần lộ rõ. Nhân lúc nghỉ phép, cô ra ngoài mua ít đồ dùng cho đứa bé trong bụng. Trần Châu không yên tâm nên để Tiểu Lâm đi cùng. Hai người mua đồ xong, khi đến trạm xe buýt thì tình cờ bắt gặp một gã đàn ông bế đứa trẻ 3-4 tuổi, quấn khăn kín mít. Đứa trẻ vừa mới cử động, gã ta liền vội vàng quấn khăn chặt hơn. Đứa nhỏ này bị bệnh rồi. Đúng vậy, bị cảm nặng lắm, tôi đang đưa nó đi bệnh viện. Hôm nay làm gì có gió, sao phải quấn kỹ thế này? Nhìn kia, đây là bé gái mà lại mặc đồ con trai. Sắc mặt người đàn ông tái mét, cánh tay ôm đứa trẻ siết chặt lại. Hắn cao giọng để che giấu sự chột dạ. Chính vì trúng gió nên mới đổ bệnh đấy. Hơn nữa nhiệt độ giảm đột ngột nên không để ý. Ánh mắt Lưu Diệt Diệt đảo qua, dừng lại ở cổ chân trần của đứa trẻ. Ánh mắt bỗng lạnh lẽo. Chị dâu, xe buýt sắp đến rồi. Tiểu Lâm, tôi mệt rồi, lại đây xách đồ giúp tôi. Vậy tôi đưa đứa nhỏ đi trước đây.
Lưu Duyệt Duyệt nháy mắt ra hiệu cho Tiểu Lâm. Ngay sau đó hô lớn: mau lại bắt kẻ buôn người, mau bắt kẻ buôn người. Sắc mặt người đàn ông biến đổi đột ngột, hắn ôm đứa trẻ bỏ chạy thục mạng. Tiểu Lâm lập tức đuổi theo nhanh như cắt. Chỉ trong nháy mắt, Tiểu Lâm đã đuổi kịp hắn. Một tay xách cái gã thấp bé đó quay lại. Chạy cái gì, đúng là kẻ buôn người thật rồi. Oan quá, tôi sợ bị cướp con nên mới chạy thôi. Người qua đường nghe tiếng liền vây lại, có người nói: đây là thợ tôn ở xưởng than, tôi biết ông ấy. Nhà ông ấy có con, chắc là hiểu lầm, mau thả người đi. Đừng buông tay vội, con nhà ông ấy bao nhiêu tuổi, trai hay gái? Mới thấy có đứa con trai 4 đến 5 tuổi, ông có con gái sao? Có, nó nhỏ hơn thằng bé kia 1 tuổi. Đứa trẻ sắp không xong rồi. Chậm trễ chữa trị các người có gánh nổi trách nhiệm không? Đúng đó, đừng làm lỡ việc của đứa nhỏ. Tôi đi cùng ông đến bệnh viện, viện phí tôi bao hết. Nếu là hiểu lầm tôi đền cho ông 10 đồng. Không cần, tôi ở khu tập thể xưởng than. Các người không tin cứ việc đi mà tra. Tôi có ý tốt muốn giúp mà ông lại đùn đẩy. Trời lạnh thế này mà ông lại vã mồ hôi hột. Tôi chỉ muốn nhìn đứa trẻ một cái cũng không được, ông cuống cái gì? Lời còn chưa dứt, thợ tôn bỗng ném đứa trẻ về phía Tiểu Lâm, vứt vào lòng cậu ấy rồi quay đầu chạy trốn. Tiểu Lâm theo bản năng đỡ lấy đứa trẻ, giao vào tay Lưu Duyệt Duyệt, rồi la đi đuổi bắt. Lưu Duyệt Duyệt nhìn rõ mặt đứa trẻ liền kinh hãi hét lên. Tiểu Hoa cố gắng mở mắt, mỉm cười nhẹ nhàng với Lưu Duyệt Duyệt, rồi an tâm lịm đi. Đám đông chứng kiến hoàn toàn phẫn nộ, đồng loạt xông lên truy bắt. Rất nhanh Tiểu Linh đã bắt lại được lão tôn. Tiểu Linh vội bảo người đi báo cho chú Lỗi. Chị sao rồi, có bị thương ở đâu không? Tôi không sao, sao cậu lại tới đây? Tiểu Hoa của tôi. Chú Lỗi hốc mắt đỏ hoe, giơ tay chào quần lễ với Lưu Duyệt Duyệt. Chị dâu, cảm ơn chị đã cứu Tiểu Hoa. May mà Tiểu Lâm phản ứng nhanh, bắt gọn kẻ buôn người ngay tại chỗ. Chỗ đồng chí Tiểu Lâm tôi nhất định sẽ đến tận cửa tạ lỗi.